Xin chào các bạn. Ngày hôm nay của bạn như thế nào? Trong podcast hôm nay tôi muốn kể cho các bạn nghe câu chuyện về cuộc đời của tôi. Câu chuyện về mối quan hệ với những gì không chắc chắn. Tôi sinh ra và lớn lên tại Hà Nội trong một gia đình khá truyền thống. Có một điểm lạ đó là từ nhỏ tôi luôn cảm thấy mình không thuộc về nơi này. Mình không thuộc về những gì quanh mình. Và trong tôi bắt đầu xuất hiện, mặc dù là rất mơ hồ thôi, một ước mơ được ra nước ngoài, được khám phá những nơi chốn khác trên thế giới này, để tìm thấy một nơi mà ở đó tôi biết mình thực sự thuộc về, một nơi mà thực sự dành cho mình. Có lẽ vì khao khát ấy trong tôi rất lớn và tâm trí tôi luôn hướng về điều này, nên cơ hội ra nước ngoài đến với tôi cũng khá sớm. Và dĩ nhiên tôi đón nhận nó không mấy đắn đo. Tôi sang Hàn Quốc học đại học, và đó là nơi đầu tiên ngoài Việt Nam mà tôi đặt chân tới. Sau khi tốt nghiệp, mọi việc của tôi ở Hàn Quốc rất thuận lợi. Tôi hoàn toàn có thể ở lại để định cư, để làm việc. Thế nhưng, khao khát từ thuở nhỏ trong tôi khi ấy lại trỗi dậy. Khao khát được khám phá thế giới, khám phá những điều tôi chưa biết, chưa quen. Cái cảm giác ở nguyên một nơi trong quá lâu khiến cho tôi không mấy hào hứng. Thế là tôi từ chối cơ hội ở lại Hàn Quốc và lên đường. Dĩ nhiên, gia đình tôi phản đối dữ dội. Những người thân cho rằng tôi mạo hiểm. Tại sao không ổn định ở một nơi tốt như vậy? Nhưng tôi biết mình cần phải đi. Tôi sang châu Âu. Tôi nhận được một suất học bổng thạc sĩ tại Anh Quốc, và đó là tấm vé cho chặng tiếp theo của hành trình của tôi. Trong hơn 10 năm sống tại Anh, tôi cũng không ở một thành phố nào quá lâu. Cái khao khát, cái nhu cầu được khám phá, được trải nghiệm những điều chưa biết trong tôi chưa bao giờ nguôi tắt. Thường thì vài 3 năm tôi sẽ đổi chỗ ở một lần. Và mỗi lần như thế, mỗi sự thay đổi ấy mang lại cho tôi rất nhiều cơ hội, những mối quan hệ, những business, những trải nghiệm quý. Đến năm thứ 11 ở Anh, tôi biết thời điểm mình phải đi đã đến. Và lần này, như một tiếng gọi từ sâu thẳm, tôi biết mình cần trở về Việt Nam. Và tôi đã đưa cả gia đình của mình trở về Việt Nam ngay giữa đại dịch Covid. Đây là cả một thách thức, là cả một hành trình. Không ai có thể hiểu tại sao tôi lại làm như vậy. Cha mẹ tôi phản đối, dĩ nhiên. Thậm chí nhiều người nghĩ tôi có vấn đề. Tại sao tôi không thể ở yên một chỗ, hài lòng với những gì an toàn, quen thuộc và thậm chí rất tốt đẹp? Và cũng có những lúc tôi tự hỏi, tại sao mình cứ phải đi? Tại sao mình cứ phải thay đổi? Ngay cả khi mình không biết ở nơi mới này những thứ gì đang chờ đợi mình. Mọi thứ có như mình hình dung hay không? Và rất nhiều học trò của tôi cũng thắc mắc, tại sao cô Ruby đang ở Anh Quốc có một cuộc sống tốt như vậy, lại quyết định về Việt Nam? Tôi sẽ chia sẻ góc nhìn của tôi với các bạn nhé. Trước hết, nó phụ thuộc vào định nghĩa của mỗi chúng ta về cái gọi là thế nào là tốt, một cuộc sống như thế nào được cho là lý tưởng. Tốt với tôi chưa chắc đã tốt với bạn, và ngược lại. Đó là lý do trong rất nhiều chia sẻ, tôi còn nói về việc thiết kế cuộc đời theo định nghĩa của riêng mình. Nếu không, ta sẽ rơi vào sự so sánh với người khác, đối chiếu với những chuẩn mực ngoài kia để đánh giá cuộc đời mình. Đối với tôi, mỗi một chặng đời đều có giá trị và mục đích riêng của nó. 15 năm sống ở nước ngoài là một chặng đường vô giá với tôi. Nó đã tạo nên một Ruby của ngày hôm nay. Với tôi, nó không tốt, mà là không gì so sánh được. Nó là một trải nghiệm không gì so sánh được. Và quãng thời gian 15 năm ấy, mình trân quý, mình biết ơn những trải nghiệm đó vô cùng. Khi quyết định về Việt Nam, tôi biết mình đã sẵn sàng cho một chặng đường mới, một hành trình mới và những trải nghiệm mới. Và một lần nữa, chúng sẽ là những trải nghiệm không gì so sánh được. Tôi không nhìn mọi thứ dưới góc độ tốt xấu, cái nào tốt hơn cái kia, mà chỉ là tính phù hợp ở từng thời điểm mà thôi. Mình mong muốn có những trải nghiệm khác đi,
Mình mong muốn khám phá ra những góc cạnh, những sắc màu khác nhau của cuộc sống, của chính con người mình. Và đặt mình tại môi trường ở Việt Nam, tôi tin sẽ cho tôi những khám phá ấy. Đối với tôi, sống là quá trình làm giàu thêm những trải nghiệm để thông qua đó có thể hiểu sâu hơn về chính mình. Và sau một khoảng thời gian, chưa biết trước được là bao lâu, khi tôi cảm thấy mình đã học được những bài học mình cần học cho chặng đường này tại Việt Nam, rất có thể tôi sẽ lại tiếp tục hành trình của mình, sẽ đến một miền đất khác, một đất nước khác, thậm chí một châu lục khác. Thế giới này rất rộng lớn và có rất nhiều việc để làm mà. Đi từng chặng đường một, và ở chặng đường nào thì toàn tâm toàn ý cho nó, không so sánh, không băn khoăn, không loay hoay quá nhiều. Làm tốt nhất khả năng của mình. Khi mình ở một nơi nào đó, làm xong rồi thì lặng lẽ khép lại trường ấy, mang theo những bài học làm hành trang cho mình, rồi lại bước đi tiếp. Đó là cách nhìn, là cách sống của tôi. Và từ câu chuyện của chính mình, khi chiêm nghiệm lại, tôi mới nhận ra một mối quan hệ nữa trong cuộc đời này. Từ việc tôi chuyển nhà, chuyển đất nước, thậm chí chuyển cả châu lục, tôi mới nhận ra một mối quan hệ của bản thân với những gì gọi là không chắc chắn. Hầu hết chúng ta đều khao khát một sự chắc chắn, một sự an toàn, một sự ổn định trong cuộc đời này, phải không? Vậy thì cảm giác chắc chắn ấy cụ thể như thế nào? Đó là một sự mong muốn rằng cuộc đời sẽ diễn ra như những gì mình kỳ vọng. Và đây là một mong muốn rất tự nhiên của con người. Thế nhưng cuộc sống này lại luôn đầy ắp những điều không đoán biết trước được. Nói cách khác, luôn đầy ắp những điều không chắc chắn. Và cũng chính vì điều này đã gây ra rất nhiều những phiền muộn nếu như chúng ta không biết cách làm chủ nhu cầu của mình. Khi không chắc chắn, cảm giác hoài nghi, ngờ vực sẽ sinh khởi. Khi không chắc chắn, cảm giác lo sợ, trì hoãn sẽ xuất hiện. Và khi không chắc chắn, cảm giác không dám hành động cũng sẽ nảy sinh. Và ta đối mặt với điều này hàng ngày. Vì thế mối quan hệ của chúng ta với những thứ không chắc chắn này sẽ quyết định rất nhiều tới tâm thế của chúng ta trong cuộc đời và ảnh hưởng tới chất lượng cuộc sống của chúng ta. Nếu như các bạn tự nhìn nhận lại chính mình, bất kể chúng ta đang ở đâu trên hành trình cuộc đời này, ước muốn khao khát của chúng ta là gì, thì ở trung tâm của những ước muốn khao khát ấy vẫn là một nỗi sợ. Đó là sợ không biết đâu là con đường đúng, đâu là lựa chọn đúng, phải không nào? Vậy thì bản chất nằm ở việc ta không biết cách chấp nhận và đón nhận thứ gọi là sự không chắc chắn. Và trong podcast hôm nay, tôi muốn chia sẻ với các bạn một góc nhìn mới về sự không chắc chắn này. Các bạn sẵn sàng chứ? Nếu như bạn đã sẵn sàng, hãy cùng tôi nghĩ về một khía cạnh trong cuộc đời của bạn mà bạn đang cảm thấy không biết rõ lúc này. Có thể nó là tài chính, hôn nhân, sự nghiệp hay sức khỏe của bạn. Và hãy tự đặt câu hỏi: đâu là những điều mình không biết? What do I not know? Và lắng nghe xem cảm giác ấy như thế nào. Bất cứ cảm giác, hình ảnh, suy nghĩ nào xuất hiện, hãy ghi nhận nó. Tôi muốn các bạn trải nghiệm cảm giác không biết này như một đứa trẻ. Khi là một đứa trẻ, ta không biết khi làm người lớn sẽ như thế nào. Ta thậm chí không biết ai sẽ chăm sóc, sẽ lo lắng cho ta, đúng không nào? Và ở trong sự không biết đó, không đúng, không sai, không suy diễn, hãy cảm nhận sự sáng tạo ngay trong cái tôi không biết đó. Hãy quan sát xem vẻ đẹp ở trong đó như thế nào. Giống như khi bạn nghe một bản nhạc hay đến cao trào, bạn không biết nốt tiếp theo sẽ là gì. Khi bạn ngắm hoàng hôn, bạn không biết khoảnh khắc mặt trời chạm tới đường chân trời, màu sắc của bầu trời hôm đó sẽ như thế nào. Khi bạn xem một bộ phim, bạn không biết sau kịch tính điều gì sẽ xảy ra. Nào, chắc chắn sẽ có một chút căng thẳng, một chút hồi hộp, nhưng ở đó chứa đựng cả một vẻ đẹp trong sự không biết đó, chứa đựng cả một nguồn năng lượng sáng tạo to lớn trong sự không biết đó.
Và cuộc đời này cũng thế. Bạn có biết cuộc đời mình sẽ như thế nào? Bạn có biết 5 phút nữa bạn sẽ ra sao không? Chính trong sự không chắc chắn này cũng đồng thời tồn tại cả một sự mong chờ, một sự thư giãn rằng mình không biết, đúng không? Mình chỉ đơn giản không biết, có được không? Điều đó có ok không? Và khi bạn quan sát cảm xúc của mình trong lúc này, có thể có những suy nghĩ xuất hiện rằng mình nên biết chứ, mình phải biết chứ. Các bạn thân mến, không có gì là nên ở đây cả. Đơn giản hãy để ý, hãy quan sát suy nghĩ của bạn về trạng thái không biết này. Và hỏi bản thân những câu hỏi đơn giản như: bạn có biết ngày mai sẽ mưa hay nắng hay tuyết không? Bạn có biết sau khi nghe xong podcast này, bạn sẽ làm những việc bạn định làm từ trước đó, hay một điều gì đó sẽ xảy ra ngăn cản bạn làm những điều này? Bạn có biết trước được không? Các bạn thân mến, chấp nhận việc không biết mình sẽ trải nghiệm điều gì, đó cũng là một vẻ đẹp. Ta sẽ cảm nhận được, mặc dù có thể có một chút khó chịu trong sự không biết đó, nhưng đồng thời sẽ là rất nhiều những vẻ đẹp. Và khi ta trở thành bạn với sự không biết đó, ta sẽ tạo ra một sự vững vàng, ổn định cho chính mình ngay giữa những biến động, những thay đổi. Và đó là khái niệm trong động có tĩnh và trong tĩnh có động. Thông qua việc chấp nhận sự không biết, sự không chắc chắn này, chúng ta bắt đầu có thể tự giải phóng cho mình để hành động. Bởi khi đó, nỗi sợ được nhấc khỏi vai chúng ta. Thông thường ta sợ bởi vì ta không biết. Vì thế, khi ta có thể làm bạn được với sự không biết này, làm bạn với trạng thái không chắc chắn này, thì mặc dù có thể ta vẫn cảm thấy nỗi sợ đâu đó hiện hữu, nhưng ta cảm thấy nó với một tâm thế tò mò, chứ không phải là một sự hoảng loạn. Nào, bây giờ hãy dành ra một khoảnh khắc nữa để hướng sự tập trung vào một trạng thái không chắc chắn nào đó trong cuộc sống của bạn, và cho phép cái sự không biết đó được chảy qua bạn, được nhảy múa cùng bạn, để xem nó sẽ thay đổi cảm nhận của bạn về khía cạnh đó mà bấy lâu nay bạn vẫn bị bế tắc và không hành động được ra sao. Hãy chấp nhận sự không chắc chắn như một phần của sự thật về cuộc đời này, và hãy khiêu vũ cùng nó. Khi bạn làm được điều này, bạn sẽ cảm nhận được rất nhiều vẻ đẹp, rất nhiều sự thi vị, những khám phá, những bất ngờ tuyệt vời mà cuộc đời có thể mang đến cho bạn. Chúc các bạn một ngày bình yên và đầy ắp tiếng cười.